Mùa mưa này, Sakyamuni Buddha sẽ ở cùng với chúng ta. Thật là một niềm vinh hạnh không gì sánh bằng. Ông ta làm người giảng huấn, rồi tưởng bản thân ngang hàng với Buddha. Đúng là một kẻ tự phụ. Thầy cũng là người trì giới, nhưng thấy thầy rất khiêm tốn. Thầy xem, ông ta rửa tay xong cũng không chịu đổ nước dơ, thay nước mới vào rồi mới đi chỗ khác. Mấy hôm nay đều như vậy. Thầy là vị chuyên hành giới luật, giám sát hành vi của mọi người. Hôm nay nhất định chúng ta phải sửa lỗi ông ta mới được. Thầy, xin đợi một lát. Sư huynh à, có muốn tôi chỉ ra lỗi của thầy hay không hả? Buddha dạy chúng sanh bình đẳng, mọi người đều phải tuân thủ quy tắc, không được làm trái. Có chuyện gì vậy? Lúc nãy thầy ăn xong đi rửa tay, lẽ ra nên đổ thau nước bẩn đó, và thầy phải nhanh chóng thay nước sạch vào. Tôi quên mất. 2-3 ngày trước thầy cũng quên sao? Có gì đâu mà các thầy làm lớn chuyện như vậy hả? Chỉ là trách nhiệm thôi. Ở đây không có ai là người hầu của thầy đâu. Tôi luôn tu tập mà. Trước khi muốn dạy dỗ tôi, phải chăng thầy nên kiểm điểm lại bản thân mình trước đã? Thầy nói cái gì? Thầy còn muốn dạy tôi quy củ sao? Thầy cần phải tôn trọng người cùng tu. Dựa vào đâu mà phải tôn trọng? Thầy còn chưa kiểm soát được tính khí của mình. Là người luôn hành trì giới luật mà không phân rõ thời gian và tình huống. Thầy đang chống đối thầy chuyên hành giới luật. Thầy ấy cũng không tôn trọng thầy giảng huấn. Nói về sự uyên bác, thầy giảng huấn uyên bác hơn thầy chuyên hành giới luật nhiều. Ta quá hiểu trình độ của ông thầy ta. Thầy đang đố kỵ đó hả? Ta đố kỵ cái gì chứ? Ta đang nhắc nhở oai nghi cho thầy thôi. Đây là thái độ nhắc nhở hay sao? Vậy thì thầy bảo tôi nên làm thế nào? Làm lại điều thầy làm sai cho mọi người thấy à? Điều đó thầy đã làm rồi. Việc này cho thấy tâm thầy không có khái niệm bình đẳng. Thầy đúng là chuyện không nói có rồi đó. Thầy cho rằng mọi người đều bình đẳng. Vậy tại sao lại xem các tỳ kheo khác như người hầu của mình, để họ dọn dẹp thay mình? Thầy đang cố tình kiếm chuyện với tôi đó hả? Việc gì mà tôi phải làm như vậy? Phạm lỗi thì cần phải thừa nhận. Tôi nhìn thấy rồi. Chẳng phải họ đều là đệ tử Buddha sao? Thấy vậy đó. Đến chuyện nhỏ như vậy mà cũng không bỏ qua được. Tôi nói cho thầy nghe, cứ tranh chấp kiểu này thì nhất định tăng đoàn sẽ bị chia năm xẻ bảy mất thôi. Vấn đề cũng chưa đến nỗi nào. Để tôi đem chuyện này đến báo với Buddha trước đã. Rốt cuộc thì tôi đã phạm lỗi làm gì lớn lao chứ? Xem ra thầy vẫn chưa nhận thức sai lầm mà mình phạm phải. Thầy đang đem chuyện công báo thù riêng đó hả? Rõ ràng thầy có lỗi mà cứ chối không nhận. Thầy đang nói dối. Tôi nói dối sao? Đúng vậy. Trước mặt các tỳ kheo khác, con không hề sỉ nhục thầy ấy. Con chỉ nhắc nhở thầy ấy giữ đúng giới luật mà thôi. Nhắc nhở mà như vậy sao? Chỉ trích thầy giảng huấn trước mặt mọi người như vậy mà được à? Nếu không như vậy thì ta nên làm thế nào đây? Thầy cứ tái phạm luôn. Này thầy, nếu như đây là lỗi của thầy thì thầy nên xin lỗi đi. Thưa Thế Tôn, con không hề cố tình. Ngài thử hỏi xem mọi người ở đây có thể làm chứng cho con thái độ của thầy ấy đối với con ra sao. Bạch đạo sư, từ khi thầy ấy làm người giảng huấn, lòng ngã mạn ngày càng lộ rõ. Thầy ấy đã đố kỵ với con vì địa vị của con cao hơn thầy ấy. Địa vị của thầy chuyên hành giới luật và thầy giảng huấn bằng nhau. Hai thầy đều lớn hơn chúng tôi, nhưng ngay cả khi Buddha đến trước mặt cũng không hề hay biết sao? Ngôn ngữ giống như dao nhọn vậy. Nó giết người ta trong vô hình. Vì hành vi của các thầy mà tăng đoàn của chúng ta không thể yên tĩnh. Ta nghĩ trước tiên các thầy
hãy nên giữ bình tĩnh lại. Bây giờ mọi người hãy trở về tiếp tục tu tập. Nếu các thầy thật sự hiểu rõ chánh đạo, dùng tâm để lãnh hội, thì như vậy, lòng ngã mạn, đố kỵ, phẫn nộ, tự đại của các thầy sẽ không thể bùng phát như vậy. Bạch Thế Tôn, Ngài không cần nhúng tay vào chuyện này. Ngài cứ yên tâm tu hành đi. Chuyện nhỏ này chúng con có thể tự mình xử lý được. Buddha đã rời tinh xá Kosambi rất lâu rồi. Không biết bây giờ Ngài đang ở đâu, mọi chuyện như thế nào? Tôi hiểu nỗi lo lắng của thầy. A Nan à, có 2 lần thầy hành giới luật và thầy giảng huấn ở tại Kosambi cũng đi tìm Buddha, nhưng họ đều trở về trong nước mắt hết. Các thầy ấy thân là đệ tử của Buddha, vậy mà đối với những chuyện nhỏ nhặt này vẫn phải tranh chấp với nhau không thôi. Buddha thường dạy là đối với thiện niệm hoặc là ghi nhớ trong lòng, hoặc là tìm hiểu nghiên cứu, nhưng lại không vận dụng nó vào cuộc sống, thì hoàn toàn không có lợi gì hết. Lý đạo mọi người đều biết, nhưng không phải ai cũng có thể tự mình thực hành. Ngài đã đi đâu vậy? Chúng con rất lo lắng cho Ngài. Này A Nan, thầy cũng cần thường xuyên sống một mình, sẽ cảm ngộ được rất nhiều điều. Bạch Thế Tôn, lúc hoa nở rộ, khắp vườn ngào ngạt hương thơm, thầy giảng huấn và thầy hành trì giới luật cũng bị hương thơm của Ngài cuốn đến đây. Các thầy ấy mong được sám hối với Ngài. Mọi vấn đề đều được giải quyết ổn thỏa hết rồi. Chúng con chờ Ngài đồng ý mới cho phép 2 thầy ấy vào tịnh xá. Thầy Moggallana, thầy nên để họ về đi. 2 thầy ấy đã làm nhục Buddha. Này A Nan, hãy nhớ, đừng bao giờ cho rằng mình bị làm nhục. Bạch Đức Thế Tôn, vấn đề không phải là ở chỗ họ mạo phạm Ngài, mà là 2 thầy ấy đã thật sự thực hành đúng pháp hay chưa. Thầy nói đúng lắm. Thầy Sariputta đã hiểu được ý của ta. Nếu một người sanh tâm hổ thẹn thì cần phải dũng cảm thừa nhận. Đó cũng chính là bước đầu tiên của việc sửa đổi sai lầm. Họ phải cẩn thận từ lời nói đến việc làm. Làm một tỳ kheo phải sám hối lỗi lầm trước tăng chúng. Bạch Thế Tôn, xin Ngài ban ân. Cuộc tranh cãi này đã quấy nhiễu sự an tịnh của tăng đoàn, không nên để chuyện này lặp lại. Hãy mời họ vào đây, sắp đặt chỗ ăn ở chu đáo cho họ. Ta đã ở lại trú xứ của thầy Anuruddha suốt 1 tháng nay. Thầy ấy và các tỳ kheo cùng tu đều là tấm gương từ bi, yêu thương và thân thiện. Những tháng ngày sắp tới, nó vô cùng quan trọng. Ta đã nhìn thấy trong tương lai lâu xa. Khi đó, cha con chống đối lẫn nhau,
anh em thù ghét lẫn nhau. Vợ chồng thì bất hòa, nhà cửa thì cháy rụi, và cả những điều phi pháp sẽ đua nhau xuất hiện, người người vì sắc tộc, ngôn ngữ và tín ngưỡng mà không ngừng tàn hại lẫn nhau. Đó là nguyên nhân của sự chia rẽ. Chung sống hòa thuận nhờ vào sự giác ngộ của mọi người. Nhưng mà nhân loại phải làm như thế nào để có thể đem yêu thương xóa bỏ đi sự phân biệt, xem nhau như là anh em? Chúng ta cần phải mở ra một tiền lệ. Trong thời đại đó, chuẩn mực của chúng ta sẽ cứu nhân loại thoát khỏi cảnh dầu sôi lửa bỏng. Cả hai thầy đều có thể hòa giải được. Ta cảm thấy rất vui. Các thầy nhận ra lỗi lầm của mình và chọn cách thức hòa bình. Điều này đã làm tấm gương cho đại chúng. Để sau này tránh bớt sự tranh chấp trong tăng đoàn, chúng ta sẽ lập thêm quy tắc, gọi nó là 7 pháp dứt sự tranh cãi. Thầy A Nan sẽ trình bày rõ ràng 7 điều này cho các thầy cùng nghe. Các thầy cần phải ghi nhớ, tâm nghi ngờ chính là căn bệnh hiểm nghèo. Nó chia rẽ tình người, chẳng khác nào liều thuốc độc mà giết chết tình bạn. Nó cũng giống như là gai nhọn đâm vào tận xương cốt. Đừng bao giờ quên rằng chính tư tưởng của chúng ta đã tạo nên con người của chúng ta. Bạch Thế Tôn, Thầy chuyên hành giới luật nói rất đúng. trước đây đúng là con rất ngạo mạn tự đại. Những gì thầy nói đều không hề sai. Trong lòng tôi rất ganh tị với thầy. Bạch Thế Tôn, trong chuyện này con cũng có lỗi. Xin Thế Tôn từ bi thương xót chúng con. Cầu xin Ngài tha thứ cho chúng con. Xin Thế Tôn tha làm thứ chứng cho cho chúng con. Ta chỉ là người chỉ ra con đường để đi. Còn đối với việc tu hành, vẫn phải dựa vào chính bản thân các thầy.